Mao cầu, mang bảo vật tới đây. Niệm bảo đơn thương độc mã cừu bố. Mao cầu bảo bối ngốc nghếch à nha. Tiểu chủ nhân đừng vội mà. Để bồn đại tiên nhớ xem để nó ở đâu rồi. Hừ, Mao cầu, nhìn ánh mắt của ngươi là ta biết ngươi đang lừa ta rồi. Hay là nướng ngươi lên ăn luôn cho rồi. Tiểu chủ nhân đừng giận mà. Bồn đại tiên nhớ ra rồi. Để ta đi lấy cho người ngay đây. À, cái này ngon quá đi mất. Rất nhanh, một của linh quả đã bị cô bé xử gọn. Lại ăn thêm một của dưa thơm. Lúc này mới lau miệng. Cảm thấy toàn thân vô cùng sảng khoái. Đừng quậy nữa, để ta ngủ thêm chút nữa. Ái cha, tiểu chủ nhân. Ngươi mà không dậy nữa là trời sáng hẳn rồi đấy. Mao cầu, ta buồn ngủ quá đi. Cho ta ngủ thêm một lát nữa có được không? Tiểu chủ nhân, bổn đại tiên mang bảo vật đến cho người rồi đây. Người rốt cuộc là có lấy hay không hả? Bảo vật, Mao cầu, bảo vật ngươi nói ở đâu vậy? Mau mang ra cho ta xem nào. Tiểu chủ nhân, không phải người nói muốn ngủ thêm lát nữa sao? Đợi người ngủ dậy rồi bổn đại tiên mới đưa bảo vật cho. Ái cha, Mao cầu, ngươi giỏi rồi đúng không? Có tin là ta nướng ngươi lên ăn luôn không? Hi hi, tiểu chủ nhân, Mao cầu đùa người thôi mà. Đừng để bụng nha, Vậy còn không mau mang bảo vật ra đây. Tiểu chủ nhân, người xem này. Đây chính là bảo vật mà bổn đại tiên tặng người. Tỏa ra ánh kim thế này, tuyệt đối không phải vật tầm thường đâu nha. Cái này mà mang ra ngoài, chẳng phải là sự tồn tại vô địch sao? Cái gì vậy? Đây chẳng phải là cái cây cán bột sao? Ái cha, tiểu chủ nhân, ngươi đừng có khinh thường cái cây cán bột này. Lúc mấu chốt nó có thể cứu mạng người đấy. Mao cầu, đây là thứ mà ngươi tốn bao nhiêu công sức. Mày mò ra được cái gọi là bảo vật đó hả? Chắc chắn là không lừa ta chứ. Tiểu chủ nhân yên tâm đi. Bổn đại tiên sao có thể lừa người được chứ? Có điều bổn đại tiên xin tuyên bố trước một chút. Bảo vật này phải luôn mang theo bên người mới có tác dụng. Mao cầu, tốt nhất là người đừng có lừa ta. Nếu không ta nhất định sẽ nướng người lên ăn thịt cho xem. Cứ cảm thấy cái cây cán bột này hình như đã gặp ở đâu rồi. Chỉ là không nhớ ra được nữa. Bỏ đi, xoắn xuýt chuyện này cũng vô dụng. Hay là tự mình thử nghiệm một chút xem có tốt không? Dễ dùng. Hi hi, tiểu chủ nhân nếu không có việc gì nữa, bản đại tiên xin rút trước đây. Nếu mình có thực lực này, kiểu như dịch chuyển tức thời ấy, thì chẳng phải trong chớp mắt đã cứu được bố về rồi sao? Mao cầu thối, ngươi chắc chắn có chuyện giấu ta. Đợi ta cứu bố về đã, rồi sẽ thảo luận kỹ với ngươi sau. Niệm bảo nắm lấy tay mẹ. Bóng người lóe lên, biến mất khỏi căn nhà tranh, xuất hiện trên chiếc giường lớn trong phòng. Xung quanh tối đen như mực, rõ ràng trời vẫn chưa sáng. Không ngờ lại bị Mao cầu lừa rồi. Con cáo thối, ngươi cứ đợi đó cho ta. Nếu như cái cây cán bột này không dùng được, thì ngươi biết tay ta. Ông bà nội, xin lỗi ạ. Niệm bảo phải đi rồi. Có lẽ cần khoảng 10 ngày mới có thể quay về. Đến lúc đó, gia đình chúng ta có thể đoàn tụ rồi. Sẽ tổ chức một đám cưới thật lớn cho bố mẹ. Như vậy, Niệm bảo cũng có thể giống như những đứa trẻ khác, đi học, tan trường, lòng không vướng bận, vui vui vẻ vẻ. Mẹ, con đưa Niệm bảo về đây, tiện thể mua cho con bé ít đồ dùng học tập. Vài ngày nữa con lại tới thăm mọi người. Nếu nhớ Niệm bảo, mọi người cũng có thể đến nhà con. Cháu gái à, có cần chú đi cùng cháu đến nơi xa thế này không? Chú sợ cháu gặp nguy hiểm lắm. Không cần đâu, mang chú theo mới là nguy hiểm đấy. Chú cứ phụ trách an toàn cho ông bà nội là được rồi. Những việc khác chú không cần quản. Ngoài ra tối nay tìm một chiếc xe jeep, đưa cháu đến bến cảng gần với quốc gia hải đảo nhất, rồi mua thêm một tấm vé tàu. Được rồi cháu gái. Niệm bảo đưa mẹ vào không gian, tay xách cây cán bột, sải đôi chân ngắn leo lên chiếc xe jeep. Trời vừa hửng sáng thì đã đến cảng Thiên Bắc an toàn. Tài xế và Chu Hồng Nho tiễn Niệm bảo lên tàu khách. Niệm bảo cầm cây cán bột trên tay, bắt đầu thong thả đi sang đảo quốc để cứu bố về nhà. Này, tôi nói này Đông tử, hai anh em mình kiếm tiền này quá dễ dàng rồi còn gì. Chứ còn gì nữa, không ngờ chuyện tốt thế này lại có thể rơi trúng đâu hai anh em mình. Đông tử, cậu nói xem rốt cuộc đứa bé này là ai?
mà lại có thể khiến đích thân thuyền trưởng phải lưu tâm. Suýt, anh Hồ. Thuyền trưởng đã nói rồi, tò mò quá có ngày chết đấy. Chuyện không nên hỏi thì tuyệt đối đừng hỏi. Nếu không thì chuẩn bị tinh thần mà hút cháo loãng đi. Ôi, cậu xem cái trí nhớ của tôi này. Đúng là bị lừa đá rồi. Sao lại có thể quên mất việc này cơ chứ? Mọi người đừng hoảng hốt. Thời tiết như thế này là hiện tượng bình thường thôi. Đúng vậy, mọi người cứ bình tĩnh. Tôi thường xuyên đi tàu. Thời tiết tệ hơn thế này tôi cũng từng gặp qua rồi. Các hành khách dần bình tĩnh lại. Thành viên đoàn tàu gật đầu với người đàn ông vừa nói. Sau đó xoay người rời khỏi khoang tàu. Mọi thứ trước mắt đều là do chú ấy sắp xếp. Không ăn thì phí. Thức ăn trong không gian là để dùng lúc khẩn cấp. Nếu không đến mức bất đắc dĩ thì không được dùng tới. Nghiệm Bảo đặt thìa xuống, vội vàng chạy qua mở túi của ông cụ ra, lấy ra một lọ thuốc nhỏ màu trắng, mở nắp lọ, đổ ra 2 viên thuốc, gắng sức nâng đầu ông cụ lên, đút thuốc cho ông ấy uống. Đứa bé, cảm ơn cháu đã cứu ta. Không có gì đâu ạ, thưa ông. Ông thấy trong người đỡ hơn chút nào chưa à? Ông thấy khá hơn nhiều rồi. Đứa trẻ, cầm lấy cái này đi, nếu gặp khó khăn gì, cứ gọi điện cho ông lão này. Vâng ạ, thưa ông. Nghiệm Bảo nhận lấy danh thiếp, suy nghĩ một lát, rồi thò tay vào trong túi tìm kiếm, lấy ra một quả dưa thơm đặt vào tay ông cụ. Ông à, cháu với ông cũng coi như có duyên. Quả dưa này cháu tặng ông đấy. Nhớ là nhất định phải ăn nhé. Ha ha, ông sẽ ăn ngay đây. Môn chủ, tình hình có sai sót. Tiểu thư không có ở đảo quốc, mà là đang ở kinh đô, Hoa Hạ. Nhà tù dưới lòng đất Bắc Sơn, đảo quốc Xá Quang. 5 bóng đen như những bóng ma, lặng lẽ tiếp cận ngôi nhà cấp 4 trên sườn núi bên trái. Tại lối vào nhà tù, mỗi bên có hơn 30 tên giặc đảo canh gác. Lực lượng này tương đương với một trung đội tăng cường. Nếu phát ra tiếng la hét thảm thiết hoặc nổ súng, 30 tên giặc ở sườn núi bên phải chắc chắn sẽ cảnh giác. Chúng sẽ quyết đoán nổ súng bắn trả ngay lập tức. Như vậy, kế hoạch giải cứu đêm này chắc chắn sẽ thất bại hoàn toàn. Thậm chí còn đánh động đến kẻ địch. Nếu muốn giải cứu lần nữa, em rằng khó hơn lên trời. Người mặc áo đen dẫn đầu cầm một con dao găm, cẩn thận cậy cửa phòng mà không phát ra bất kỳ tiếng động nào. 5 người lướt nhanh vào trong, ra tay quyết đoán, nhanh, chuẩn, hiểm, nhát dao nào cũng chí mạng. Bao Tử ở lại. Những người còn lại đi theo tôi. Tuân lệnh đại ca. Linh hồn kháng chiến bị xích sắt xuyên qua vai này, cũng chính là trung đoàn trưởng tỉnh Bắc của Hoa Hạ, đồng chí Lục Hiên Quốc. Bố mẹ, hai người vẫn khỏe chứ? Con trai em rằng không trụ vững được nữa rồi. Ông ấy đã bị giam cầm ở đây khoảng 30 năm, mỗi ngày đều bị đánh đập, chửi mắng, khắp người đầy thương tích. Từ một người lính nhỏ lên đến trung đoàn trưởng, ông ấy luôn anh dũng kiên cường, không sợ hy sinh. Trong trận đại chiến Đầm Sậy bị chính cậu ruột phản bội. Tất cả anh em trong trung đoàn đều bị thảm rớt. Còn ông ấy bị đánh ngất, bắt về đảo quốc giam giữ. Tại đây, ông bị lũ giặc đảo lăng nhục tàn tệ, đủ mọi loại cực hình đều đã dùng qua. Chúng còn dùng xích sắt xuyên thấu hai vai của ông, ghim chặt trên bức tường. Mỗi ngày đều có bác sĩ đến cầm máu, sát trùng. Chính là không muốn để ông ấy mất, mà muốn để ông ấy phải sống trong đau khổ, để trừng phạt huyết hải thâm thù đã rớt 38.000 người của đảo quốc năm xưa. Các em ơi, hy vọng kiếp sau chúng ta lại làm anh em. Đại ca đã không trụ vững được nữa rồi. Thầy anh chăm sóc tốt cho bố mẹ, các em đừng khiến bố mẹ phải giận nữa. Nếu không, đại ca ở dưới suối vàng cũng chẳng thể nhắm mắt. Ông lão à, ông không được chết đâu đấy. Nếu ông mà chết, chắc tôi cũng phải chịu vạ lây theo. Hôm nay có chút việc nên tôi đến hơi muộn. Nhìn bộ dạng và trạng thái tinh thần của ông, em là cũng sắp rồi. Chỉ cần qua 12 giờ mới mất thì không còn liên quan gì đến tôi nữa. Cũng chẳng biết cấp trên nghĩ gì. Nếu là tôi thì đã rớt ông từ lâu rồi. Đã để ông sống thì tặng ông một câu, còn rừng xanh lo gì, không có củi đốt. Có lẽ một ngày nào đó, người nhà của ông còn có thể đến đón ông về nhà. Lúc đó có thể đoàn tụ rồi. Nhưng tôi nghĩ hy vọng đó rất mong manh, bởi vì có lẽ họ còn không biết ông vẫn còn sống. Toàn bộ nhà tù ngầm lập tức hỗn loạn. Quả thật có phạm nhân xông ra ngoài, lao thẳng về phía lối vào nhà tù. Cho dù có phải chết thì đã sao chứ? 20 năm sau lại là một trang nam tử. Nếu may mắn sống sót thì đó chính là sự trả thù điên cuồng, dắt sạch những kẻ tội đồ đã bắt họ vào tù, để chúng cũng nếm thử cảm giác tuyệt vọng. Hầu tử, mau tìm người. Vâng đại ca. Những nơi đi qua, cửa các phòng giam đều được mở tung. Phạm nhân phá cửa xông ra, hay ai không ra được là anh ấy lại đến kiểm tra. Đi, dẫn tôi đến phòng giam của Lục Hiến Quốc, nếu không tôi sẽ nổ súng giết anh ngay lập tức. Năm anh 13 tuổi. Anh trèo cây ở quê để móc tổ chim. Rốt cuộc đã lấy được mấy quả trứng chim? Không có quả trứng nào cả. Đại ca, em là em trai nhân viên đây. Tiểu đệ, thật sự là em sao? Mau đi đi, nguy hiểm lắm, không thoát ra được đâu. Không, đại ca, em đưa anh về nhà. Anh ấy dồn hết sức bình sinh gầm lên một tiếng. Hai tay đột nhiên xoay mạnh, chỉ nghe một tiếng rắc giòn giã. Xiềng xích vậy mà bị giật đứt lìa.